Cô bé vô tình biết được chuyện bác cái từng bị trà xanh giật bồ, lại còn hóa giải giúp bác cả hiểu lầm suốt 10 năm với mẹ vợ. Chào chủ, chào thím ạ. Chào anh Anh Khánh. Lưu Thục Anh cười hớn hở mời hai người ngồi. Còn gọi Hứa Tương Ni đang bận trong bếp ra trò chuyện cùng họ. Tạ Kiến Quốc cũng đi ra theo. Ông ra đây làm gì? Không phải bảo trưa nay ông nấu cơm sao? Lần này Tạ Kiến Quốc không nghe lời Lưu Thục Anh, cứ ngồi lì bên cạnh Hứa Tương Ni không chịu đi. Bé con ơi đừng ngủ nữa. Đây chính là hồ ly tinh đã cướp bồ bác gái con đấy. An An lập tức tỉnh táo hẳn, ánh mắt khóa chặt vào Cao Kim Phượng. Tóc của người đàn bà xấu xa này sao trông như vừa bị nổ thế nhỉ? Còn cả cái miệng này nữa, sao đỏ lòng như vừa mới ăn thịt trẻ con vậy? Cả lông mày nữa, trông y hệt hai que củi cháy ấy. Hóa ra hồ ly tinh trông như thế này à? Thục Anh à, bà không biết đâu. Như Minh nhà tôi ấy mà, giờ một tháng kiếm được tận 3 triệu số đấy. Tháng nào cũng chuẩn bị bất ngờ cho tôi. Thím nhìn chiếc đồng hồ trên tay cháu này, Như Minh vừa mới tặng cháu tháng này đấy. Bảo là quà kỷ niệm 10 năm tặng sớm. Nghĩ lại cũng nhờ chị Tương Ni tác thành. Nếu không cháu cũng chẳng có ngày tốt đẹp như giờ. Đợi đến khi khoe khoang đủ rồi, nhìn thấy khuôn mặt cứng đờ của Hứa Tương Ni, Cao Kim Phượng mới thấy thỏa mãn, lôi Trương Như Minh uốn éo đi về. Bà xem Tương Ni nhà mình cái gì cũng tốt, sao lại chọn chúng cái gã làm ni này chứ? Kìa bà nó ơi, con cái hai đứa nó đều 8 tuổi rồi, cưới nhau cũng được 10 năm rồi còn gì. Ba con lại nhải mấy chuyện đó làm gì? Giờ ba con nói mấy câu này thì thay đổi được gì? Chỉ cần hai đứa nó ở bên nhau, tình cảm mặn nồng là tốt hơn tất cả rồi. Giờ Kiến Quốc cũng đưa mẹ con nó lên phố rồi, thế chẳng phải rất tốt sao? Bà đừng có chấp nhặt chuyện cũ mãi thế. Ông nó ơi, đâu phải ông không biết. Thực ra tôi cũng chẳng ghét bỏ gì Kiến Quốc, chỉ là ước cái hồi hai đứa nó tiền trảm hậu tấu. Đứa con gái tôi ngậm đắng nuốt cay nuôi lớn, cứ thế để bị lợn ùi thì bảo sao tôi không giận. Lúc này An An đang giúp trong lòng bà khẽ hừ một tiếng. Bà ngoại ơi, Trương Như Minh là người xấu đó. Chú ta từng thích bác gái, xong rồi còn lén lút ở bên người đàn bà vừa nãy nữa. Hai người họ đều xấu xa, họ làm bác gái tức đến phát khóc luôn. An An ghét họ lắm. Bé An An lại nói, ban đầu bác gái và cái chú vừa mới đi ấy, đang tốt đẹp thì chú ấy bị Cao Kim Phụng quyến rũ mất. Chuyện là như vậy đó ạ. Lúc ấy bác gái đã rất đau lòng, may mà gặp được bác trai của con. Cho nên, bà ngoại đừng giận bác trai nữa được không ạ? Lưu Thục Anh lúc này mới vỡ lẽ, tức đến mức cơn xanh trên trán giận liên hồi. Mẹ kiếp nó chứ, tôi đã bảo sao hồi đó mỗi lần con trai về thăm, thằng danh Trương Như Minh cứ lẽo đéo theo. Sao hóa ra là đang nhắm vào con gái mình. Tôi đã bảo con mụ Cao Kim Phụng hôm nay cứ dở ương ương, té ra là đến để vả mặt Hương Âm nhà mình. Đồ hồ ly tinh không biết xấu hổ, đi quyến rũ người yêu của người khác, đúng là cái loại rẻ tiền. Ai không biết, lại tưởng đàn ông trên đời này đang xuất hết rồi. Bà nó ơi, chúng ta đừng có đi gây chuyện đấy. Làm ầm lên là không tốt cho cả Hương Âm và Kiến Quốc đâu. Cái đó cần ông phải nói chắc, tôi đâu phải hạng người nóng này đâu. Câu này vừa thốt ra, Hứa Thiên Thuận cùng vợ chồng con trai bên cạnh, khuấy miệng ai nấy đều giật giật. Mình ơi, hôm nay mẹ mình bị sao thế nhỉ? Nếu là bình thường thì đã lao đi làm loạn rồi. Chuyện lớn như thế này mà mẹ lại bình tĩnh đến mức khó tin. Đây có còn là mẹ mình nữa không vậy? Lúc này cả nhà đều nhìn chằm chằm vào nhóc tỳ trong lòng Lưu Thục Anh. Họ đều nhất trí cho rằng chắc chắn đây là công lao của bé con này rồi. Cha mẹ ơi, cơm nước xong xuôi rồi ạ. Nhà mình đi ăn cơm thôi. Ôi được rồi, được rồi. Ăn cơm thôi nào. Cơm Ngọc Hà hôm nay để chiêu đãi em chồng, nên đã cắn răng mua hẳn 1 cân thịt. Anh ấy nói vào bếp làm, nhưng vợ chồng cô em chồng không cho. Giờ cơm bưng lên rồi, không ngờ lại là món cơm cháy. Mẹ nói bà thích ăn cơm cháy, mẹ mau nếm thử tay nghề của con, xem có hợp khẩu vị không. Tạ Kiến Quốc đã chuẩn bị sẵn tinh thần bị mẹ vợ mắng nhiếc vài câu. Ai dè giây tiếp theo, Lưu Thục Anh lại nhận lấy bát cơm cháy từ tay con rể. Kiến Quốc, con cũng bận rộn cả buổi trưa rồi, ngồi xuống ăn cơm đi. Mẹ mừng, nhìn tôi làm gì, cơm làm thơm thế này. Mau ăn đi chứ. Kiến Quốc, sau này lên thành phố là ở xa chúng ta rồi. Con và Hương Ly phải sống thật tốt.
Nếu để cho bà già này biết con đối xử không tốt với con gái rượu của tôi, thì tôi không tha cho con đâu. Ta Kiến Quốc chưa bao giờ nghe được những lời ôn tồn như thế, vội vàng gật đầu lia lịa. Ăn xong, An An ngồi trong lòng bà ngoại, nghe người lớn tâm sự chuyện nhà. Đột nhiên An An ngửi thấy trên người bà ngoại có một mùi hương thơm giống hệt như trên người bác cả. An An ghé sát vào hôn bà ngoại một cái, rồi cất tiếng: bà ngoại ơi, bà thơm quá đi. An An thích mùi hương trên người bà lắm. Ha ha ha, cái con bé này thật khiến người ta thương mà. Cái miệng nhỏ ngọt xớt hà. Bé con à, hay là đừng theo bác cả về nữa, con cứ ở lại nhà bà ngoại đi. Các anh, cậu mợ đều thích con lắm. Bà ngoại sẽ bảo họ để dành hết đồ ngon trong nhà cho chúng mình. An An thấy được không? Tuy An An cũng rất lưu luyến bà ngoại, nhưng An An mà không về là cha sẽ khóc nhè đó. Hay là thế này đi, sau này An An sẽ thường xuyên tới thăm bà ngoại nhé. Được, vậy An An, khi nào rảnh nhất định phải nhớ thường xuyên tới thăm bà ngoại nhé. Đừng có mà quên bà già này đấy. Lúc đi Lưu Thục Anh có chút không nỡ, thế là tìm cho An An mấy cuốn truyện tranh mang về, còn hẹn lần sau lại tới chơi nữa. Về đến nhà, An An vội vàng chạy đến trước mặt anh Hai khoe khoang: anh Hai ơi, bà ngoại tặng em bao nhiêu là truyện tranh nè. Bà ngoại còn thơm ơi là thơm nữa. Con bé chỉ mải mê kể lể, mà không thấy sắc mặt bà nội Triệu Quế Vinh đã tối sầm lại. An An đang nói rất hăng say, thì thấy anh Hai liên tục nháy mắt ra hiệu cho mình. Con bé vừa quay đầu lại thì bắt gặp khuôn mặt lạnh tanh của bà nội. An An rón rén bước nhỏ lại gần, dùng cả tay chân muốn leo lên đùi bà nội. Hừ, đồ nhóc con vô tâm. Lúc đi thì bảo với tôi là sẽ về sớm. Tôi đã nấu cơm xong từ sớm, mon mỏi đợi chờ cả buổi trời. Kết quả là vừa về đã luôn miệng khen bà ngoại thế này, khen bà ngoại thơm thế kia. Hóa ra là bị người bà mới gặp một lần đó quyến rũ đến mức hồn siêu phách lạc luôn rồi. Chắc là không muốn về nhà nữa chứ gì. An An chẳng bằng bà nội nói gì, cái đầu nhỏ cứ liên tục rúc vào lòng bà. Bà nội ôm hi hi. Bà già hôi hám này ôm cháu làm gì chứ? Đi mà tìm bà ngoại thơm tho của cháu đi. Ông kia, bà nội đang ghen đấy à? Sao An An ngửi thấy mùi chua lòng thế nhỉ? Cô bé chỉ là cùng bác cả đến nhà mẹ vợ một chuyến, sau khi về lại khiến người bà 80 tuổi ghen lồng ghen lộn luôn. Cái đồ nhóc con vô tâm này, giờ còn biết trêu chọc bà nội rồi cơ đấy. An An thích bà nội nhất. An An với bà nội là nhất thế gian luôn. Bà ngoại kia của cháu biết đọc chữ viết văn, còn tặng cháu truyện tranh nữa. Chẳng bù cho bà nội, một chữ bẻ đôi cũng không biết. Là do bà nội không có bản lĩnh. Không phải đâu ạ. Bà nội trong lòng An An giỏi lắm luôn á. Bà nội kể chuyện ma là hay nhất luôn. Nhưng cái này trong sách của bà ngoại không có đâu nhé. Cơm bà nấu còn đặc biệt thơm ngon nữa. Lần nào An An cũng muốn ăn tận 800 bát cơ. Còn có cả bím tóc bà Tết cho An An. Ai thấy cũng đều khen An An đáng yêu. Bà còn may quần áo cho An An, làm giày và còn nhiều thứ nữa. Đúng rồi, An An còn nhớ lần đầu gặp mặt, bà không những không ghét bỏ An An, mà còn cho An An uống nước ấm nữa cơ. Triệu Quế Vinh nhìn cô bé hiểu chuyện nhường này, không ngờ bé lại kể ra từng chuyện bà đã làm. Bà không khỏi xót xa mà đỏ hoe mắt. An An nhà ta là tốt nhất thế gian, là cục cưng của bà, là bảo bối của bà. Đợi đến sau bữa tối, vì ngày mai Tạ Kiến Quốc phải đi làm, mọi người quyết định đi về ngay trong đêm. Triệu Quế Vinh nhìn ông nhà mình rồi lên tiếng: ông nói à, hay là ông cũng đi cùng chúng tôi đi. Ông xem ông ở nhà một mình, chăn màn các thứ cũng chẳng biết dọn dẹp sao. Đi cùng chúng tôi thì còn có người chăm sóc nhau. Thôi, các người cứ đi đi. Tôi không đi đâu. Lão già nông thôn như tôi toàn nói tiếng địa phương, đến lúc đó lại bị người ta cười cho. Hơn nữa các người cũng biết đấy, tôi mà một lúc không làm việc là bứt rứt cả người. Thế này mà theo các người lên phố thì mỗi ngày tôi chán đến hẹo mất thôi. Cha cứ tùy ý ạ. Cha đi hay không con với Mỹ Cúc đều không ý kiến. Nhưng mà lúc đến vụ thu hoạch mùa thu, mọi người đều phải về giúp bẻ ngô. Thu hoạch lạc đây, Tạ Tam Nguyên nhìn thấy dáng vẻ lưỡng lự của cha mình,
Vội vàng nháy mắt ra hiệu cho con gái. An An nhận được chỉ thị xong, liền chạy đến trước mặt Tạ lão gia tử nũng nịu. Ông nội, ông đi cùng chúng cháu đi mà. Cha và bà nội hàng ngày đều rất bận, chẳng có ai chơi cùng An An hết. Được không hả ông? An An thấy ông nội vẫn không chịu đồng ý hăm liền tung ra chiêu cuối. Ông nội ơi, ông xem bà nội đẹp lão như vậy, ở trên phố ăn mặc lại còn sành điệu, đến lúc đó lại quen thêm bao nhiêu là ông nội đẹp trai. Biết làm sao đây, nhưng thế này cũng tốt. Biết đâu chừng đến lúc đó ngày nào con cũng được đổi một ông nội mới để chơi cùng con. Nhưng lúc đó ông nội đừng có khóc nhè đấy nhé. Đi, tôi đi dọn đồ ngay đây. Tạ lão gia tử chưa dứt lời, đã vội vội vàng vàng vào phòng dọn đồ. Lúc này An An lại bịt miệng cười thầm. Ba à, lợi hại thật, con đúng là đồ lém lỉnh. Cũng khá khen cho con biết dùng cả khích tướng kế nữa. Này chú hai, ở nhà trông nom hoa màu cho kỹ. Ngoài ra nhớ làm cỏ cho gà ăn mỗi ngày. Có việc gì thì gọi điện cho anh cả. Sau một hồi dặn dò lải nhải, cuối cùng cũng thấp thỏm bước lên xe lên thành phố. Sáng sớm hôm sau, Tạ lão gia tử dậy từ rất sớm để ra quầy ăn sáng nhà họ Tạ giúp một tay. Cả nhà làm việc vô cùng rộn ràng, mãi đến 2 giờ rưỡi chiều mới đóng cửa. Khi về đến nhà, Tạ lão gia tử có chút phấn khích lên tiếng. Hôm nay tôi đúng là được mở mang tầm mắt. Người thành phố đúng là chịu chi thật. Hôm nay tôi thấy người ta ăn 2 cái quẩy kèm tàu phớ. Chưa hết, còn phải kèm thêm một đĩa dưa muối nữa. Không giống mình, bình thường được ăn bánh bao trắng là đã thấy hạnh phúc lắm rồi. Đúng rồi Tam Nguyên, một ngày như này không tính tiền vốn thì kiếm được bao nhiêu? Cha xem này, đây là toàn bộ tiền thu hôm nay. Chúng ta cùng đếm đi. Sau đó cả nhà vây quanh cái bàn trong sân. 10 tệ, 20, 30, 35 cộng thêm 6 đồng xu nữa. Trời đất ơi, tổng thu nhập hôm nay là 41 tệ. Tiền vốn mất 10 tệ. Vậy là mỗi ngày kiếm được 30 tệ sao? Ha ha ha. Nghề này làm được đấy, đến cái này đã là gì? Nhìn cái vẻ chưa thấy sự đời của ông kìa. Tôi nói cho ông biết, con trai con dâu mình giờ giỏi lắm rồi. Có lần cao điểm một ngày kiếm được 60 tệ đấy. Sau này mấy cảnh này ông tém tém lại chút, không người ta lại cười cho thối mũi đấy. Nhớ năm xưa lão già này hồi còn trẻ dắt la đi, ở đâu có hội là tới đó góp vui ngay. Cả ngày trời cũng chỉ kiếm được có mấy đồng. Tam tử này, nghe nói việc làm ăn của con kiếm được lắm, sao buổi tối không mở cửa luôn đi? Ông đúng là cha ruột của chúng con đấy. Tụi con làm từ 5 giờ sáng cho tới tận đêm khuya, quay cuồng như con quay thế này, không định bắt kiệt sức tụi con à? Con nói cái kiểu gì thế? Chẳng lẽ làm nông bán mặt cho đất không mệt sao? Và lại nhà mình có tận 5 người mà, thì chia ca ra mà nghỉ ngơi chứ. Thế là xong đời rồi. Cứ tưởng ông nội đến rồi sẽ có người chơi cùng mình cơ. Không ngờ ông nội mình lại là một thú dữ. Định để một đứa bé đáng yêu như mình phải bơ vơ sao? Người phụ nữ chỉ nắm 10 vạn mở khách sạn 9 sao, vung 80 triệu để chiêu đãi khắp thành phố. Nhà phê bình ẩm thực nổi tiếng nhất Khổng Cảnh Châu, ngờ đâu lại bị đối phương phũ phàng từ chối. Ai dè giây tiếp theo, người đàn ông đó lại xuất hiện ở một sạp hàng ven đường. Anh, đó chẳng phải là Khổng Cảnh Châu sao? Một nhân vật thượng lưu nổi tiếng như ông ấy, sao lại xuất hiện ở nơi này chứ? Đây chẳng phải là sạp hàng nhà họ Tạ sao? Tạ lão gia tử nghe thấy tiếng liền vội vàng ra đón khách. Vị nữ đồng chí này vừa mới tới sao? Cô xem muốn dùng chút gì nào? Hừ, ăn cái gì mà ăn? Cái sạp hàng rách nát này tôi không dám ăn đâu. Lỡ như ăn vào rồi phát bệnh ra đó, ông có gánh nổi trách nhiệm không? Cô bé này trông thì rõ là xinh đẹp, sao mở miệng ra lại như mấy bà chửi đồng ở làng mình thế? Mặc dù cả ngày dài tiếp xúc với toàn những người thành phố hiền lành, nhưng cũng không tránh khỏi gặp phải mấy con chuột cống. Cái bà cô xấu xa này, không được bắt nạt ông nội tôi. Sạp hàng nhà tôi không chào đón bà. Bà đi mau đi, nếu không An An sẽ thả rùa ra cho bà biết tay. Tôi còn chê đất nhà các người làm bẩn chân tôi đây này. Nói xong Cố Mạn Tú quay người bỏ đi, nhưng trong lòng càng nghĩ càng thấy tức giận. Đúng là lỗ chân lắm tay buồn nực cười. Mở cái sạp rách mà đã không biết lượng sức mình rồi.
Còn ai không biết tốt xấu nữa đây? Khổng Kính Chu, lão Nam bỏ tiền triệu mời lão đến đại khách sạn ăn cơm. Thế mà lão còn kén cá chọn canh. Giờ lại ngồi ăn ngoài lề đường thế này. Đúng là cái hạng không biết điều. Còn nữa, mấy cái bài báo lão đăng toàn là rác rưởi. Cứ đợi lão Nam đi. Sớm muộn gì lão Nam cũng cho chúng biết mặt. Thế là Cố Mạn Tú trằn trọc cả đêm. Ngày hôm sau liền đi tìm Thôi Á Phương. Cô ta đến đây làm gì chứ? Mấy hôm trước nghe nói cô ta bị con nít làm cho bẽ mặt. Tôi còn chưa kịp đi xem trò cười. Giờ cô ta lại tự mình dẫn xác đến đây. Đại tiểu thư họ Cố tìm tôi có việc gì cao kiến đây? Thôi Á Phương, tôi đến để nói với cô một chuyện này. Cô không ở phố Phúc Lâm chắc không biết đâu. Con nhỏ thôn quê mà Tùy Thanh tìm được năm đó giờ đang ở ngay phố Phúc Lâm của chúng tôi đấy. Còn mở cả tiệm cơm nữa cơ. Tôi còn nghe nói là con nhỏ đó đến giờ vẫn chưa kết hôn đâu. Giờ lên thành phố rồi, học đòi cách ăn diện của người thành phố. Nhìn cũng ra dáng lắm đấy. Cô thử nghĩ xem, nếu Tùy Thanh biết cô ta xinh đẹp ra thì hai người họ có khi nào. Đúng là đồ rẻ tiền chơi chẽn, dám bám đuôi người ta lên tận thành phố luôn. Tú Tú, con mụ đó ở đâu? Mau đưa tôi đi xem. Cố Mạn Tú đã đạt được mục đích, mỉm cười dẫn đường cho Thôi Á Phương. Lúc này là khoảng 8 giờ sáng. Đúng lúc cửa hàng đồ ăn sáng đang bận rộn. Lúc này Thôi Á Phương từ xa đã nhìn thấy Tạ Hy Vân trong đám đông. Con hồ ly tinh này đúng là âm hồn bất tán. Dứt lời, Thôi Á Phương bước tới gian hàng. Cho tôi một phần đồ ăn sáng. Cô ta sao lại đến đây? Tạ Hy Vân mặt không đổi sắc, mời hai người họ vào trong nhà ngồi, còn giới thiệu món ăn trong tiệm cho họ. Ôi trời, cái tiệm rách nát này thì có gì ngon lành chứ? Nếu không phải tại anh cứ kéo tôi đến, bình thường tôi chẳng bao giờ tới mấy chỗ này đâu. Thôi thì đã đến đây rồi, cho tôi một phần quẩy với tàu phở ăn thử xem. Sau đó, Tạ Hy Vân đi ra quầy trên quầy bên ngoài để lấy quầy. Tạ Tam Nguyên nói nhỏ dặn dò không cần sợ họ. Nếu họ yên ổn ăn cơm thì chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Còn nếu họ muốn kiếm chuyện, em không cần phải khách sáo. Tạ Hy Vân đáp lời. Đầu tiên bưng quẩy đến cho hai người họ, đặt lên trên bàn. Sau đó bưng thêm 2 bát, tàu phở nóng hổi lên. Cô làm cái kiểu gì thế hả? Bộ đồ này của tôi đắt tiền lắm đấy. Cái đồ nhà quê này, có phải cô ghen tị với bộ đồ đẹp này của tôi nên mời cô ý đúng không? Thưa cô, thực sự xin lỗi. Lúc đó tôi đang định đặt bát xuống, không ngờ cô lại định tự mình bưng nên mới va vào nhau thôi. Xem kìa. Cái đồ nhà quê, đồ của tôi là hàng hiệu MV đấy. Cái rẻ lau này bẩn biết bao nhiêu mà dám đem ra lau cho tôi. Đây là thái độ phục vụ gì thế? Cái rẻ này là đồ mới thay hôm nay tôi còn chưa dùng mà. Cũng là phụ nữ mà sao mụ ta ra vẻ thế nhỉ? Đúng là đồ tồi. Quả là cái loại không lên nổi mặt bàn. Lúc này người nhà họ Tạ nghe thấy động tĩnh liền chạy tới, hoàn toàn không chú ý đến một bóng người đang âm thầm lẻn vào trong bếp. Người phụ nữ vì kinh doanh thất bại mà nợ nần chồng chất. Khi đi ngang qua một tiệm ăn sáng đông khách, không lo nâng cấp bản thân, lại thừa dịp không ai chú ý lẹn vào hậu bếp, giúp tiệm ăn sáng này càng thêm nổi tiếng hơn. Vốn dĩ còn định cho mọi người xem cái xưởng nhỏ ở quê bẩn thỉu này, không ngờ cái hậu bếp này lại được dọn dẹp gọn gàng sạch sẽ thế. Ai bảo các người chọc giận bà đây làm chi? Thì đừng trách tôi không nương tay. Nói rồi, Cố Mạn Tú nheo mắt lại, đổ dầu xuống sàn nhà, quẹt một que diêm rồi len qua đám đông nhanh chóng chạy ra ngoài. Hammer, Tạ Tam Nguyên thấy Cố Mạn Tú hớt hải chạy ra ngoài, lập tức nhận ra có điều chẳng lành. Ngay sau đó anh ngửi thấy mùi lạ trong không khí, liền lập tức lao về phía nhà bếp. Đang yên đang lành sao lại bốc hỏa thế này? Ngay lúc Tạ Tam Nguyên đang nghĩ cách đối phó, đột nhiên từ phía sảnh ăn bay tới một tờ giấy. Đây là bức tranh An An vẽ mà. Thứ này sao tự dưng lại bay tới đây? Còn chưa kịp để anh phản ứng, giây tiếp theo tờ giấy rơi đúng vào nơi lửa to nhất. Trong nháy mắt, ngọn lửa đã bị dập tắt hoàn toàn. Chuyện này là thế nào? Không ngờ một bức tranh do chính tay An An vẽ lại còn có thể dập lửa được. Lúc này, đám người hóng hớt bên ngoài có kẻ khỉnh mũi, ngửi rồi nói: "Ông chủ, nhà anh có mùi gì thế? Sao giống như có chỗ nào bị cháy vậy?" Không có đâu, chắc là cái nồi để trên lò bị cháy khô thôi. Lúc này Tạ Tam Nguyên sải bước từ bếp đi ra, một tay túm chặt lấy cánh tay của Trần Á Phương. "Đồng chí à, vốn dĩ nhà tôi không hề cố ý. Đã xin lỗi cô rồi, cũng đã miễn luôn tiền ăn cho cô. Vậy mà cô vẫn cứ ở đây gây hấn không thôi. Quán này của tôi mở cũng được vài tháng rồi, hàng xóm láng giềng đều làm chứng. Tôi nghi ngờ cô cố tình phá hoại. Đi, chúng ta ra đồn cảnh sát phân xử. Đúng là người đàn bà này làm loạn quá mức rồi. Quán này người ta còn được khen trên báo đấy. Làm gì có chuyện tệ hại như bà ta nói. Tôi thấy bà ta rõ ràng là cố ý kiếm chuyện.
Trần Á Phương còn định gào thét, nhưng đã bị Tạ Tam Nguyên xách ngược lôi ra ngoài. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ quán nhỏ. Hôm nay ai đến cũng được tặng một bát tàu phớ. Nói xong, Triệu Quế Vinh bảo Tạ Hy Vân và lão gia tử tiếp khách. Rồi bà đi theo Tạ Tam Nguyên để hỏi rõ sự tình. Tam tử, chuyện này là sao vậy? Mẹ biết là con vốn không hiểu phụ nữ mà. Nhưng lần này hai người họ quá đáng lắm rồi. Họ kẻ tung người hứng, một đứa gây sự, một đứa lèn vào trong bếp. Suy chút nữa là đốt sạch nhà mình rồi. Bảo sao con không tức cho được. Hay lắm, bà già này thấy cô trông cũng ra dáng con người. Sao lại chẳng làm được việc gì ra hồn người thế hả? Này mọi người ra mà xem. Hai đứa tiện nhân này bị bệnh ghen ăn tức ở. Thấy quán cơm nhà tôi làm ăn khấm khá, là lẻn vào định phóng hỏa. Hạng người này tôi không thể bỏ qua dễ dàng được. Nếu không sẽ là mối họa cho xã hội. Đúng, bác mau đưa họ lên đồn đi, để họ khỏi đi hại người khác nữa. Giờ phải làm sao đây? Dẫu cho bố tôi là trưởng phòng dân chính, nhưng giờ ông ấy đang ở giai đoạn thăng chức quan trọng. Nếu để ông ấy biết được chắc lột da tôi mất. Triệu Quế Vinh cứ thế lôi hai người họ đi thẳng một mạch đến đồn cảnh sát. May mà đồn cũng không xa lắm. Nếu không tay của Thôi Á Phương chắc bị rách toạc rồi. Đồng chí, ông phải làm chủ cho tôi. Hai mụ này đến quán cơm nhà tôi ăn, nhưng lại cố tình kiếm chuyện. Thừa lúc chúng tôi không để ý liền lẻn vào bếp, muốn châm lửa đốt trụi cái tiệm của chúng tôi. Các ông phải đòi lại công bằng cho tôi. Bà cụ yên tâm, chúng tôi sẽ đi xác minh tình hình ngay bây giờ. Nếu đúng như vậy, chắc chắn sẽ xử phạt hai người này thật nặng. Sau đó cảnh sát cùng mấy người họ đến hiện trường. Lúc này một đồng chí cảnh sát liền nhìn thấy vật chứng quan trọng dưới đất. Tiếp đó là tiến hành khám nghiệm hiện trường. Sau đó quay về đồn để báo cáo tình hình. Thưa ông, chuyện là thế này. Theo như tìm hiểu thì bên ông cũng chưa có thiệt hại gì lớn, nên ông thấy có thể đồng ý hòa giải riêng không? Cái gì mà không có thiệt hại lớn? Hôm nay nếu không nhờ bức tranh của An An, có khi đã có người đăng xuất luôn rồi. Xin lỗi đồng chí, tôi không chấp nhận hòa giải. Họ là đồng phạm gây án, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cửa tiệm. Nếu không phải chúng tôi phát hiện ra, ngộ nhỡ xảy ra chuyện gì thì sao? Nên hãy xử phạt họ thật thỏa đáng. Cảm ơn nhé. Lúc này Thôi Trác đột nhiên xuất hiện. Này chàng trai, 300 đồng này, cầm lấy rồi bỏ qua đi. Thấy thế nào? À, ông là cha của Thôi Á Phương hả? Xem ra dân thường như chúng tôi muốn công bằng. Thật đúng là không dễ dàng gì. Định dùng tiền để xóa tội sao? Nhưng tôi không ăn cái bài này đâu. Hôm nay các người không trừng trị hai kẻ xấu này, mai tôi lên chính quyền căng băng rôn luôn. Thôi Trác nghe xong cũng có chút sợ hãi. Sau đó đành phải thôi. Cuối cùng phía cảnh sát cũng nể mặt Thôi Trác, chuyển từ giam giữ 15 ngày xuống còn 3 ngày. Cái gì? Hai bà cô xấu xa đó nhân lúc con không có ở đó đã lẻn vào bếp phóng hỏa. Sáng ra trong phòng cháy thật. Ban đầu con không nhìn rõ dầu dưới đất, vừa dội nước vào một cái, lửa bốc thẳng lên tận mái nhà luôn. Lần này cũng may nhờ có An An. Nếu không nhờ bức vẽ linh vật con bè dán trong tiệm đột nhiên bay tới thì đã dập tắt được ngọn lửa rồi. Không chừng cả cái tiệm cũng bay màu luôn rồi. An An đúng là ngôi sao may mắn của nhà họ Tạ mình. Nhưng mà không biết liệu An An sử dụng mấy năng lực này có gây tổn hại gì cho cơ thể không? Mẹ yên tâm đi, con nhờ ông Bùi khám cho An An rồi. Mọi thứ đều bình thường, chỉ là chúng ta phải giữ kín bí mật, tuyệt đối không được để người ngoài biết. Đến buổi tối, An An nhớ lại hình xáo của hai bà cô xấu xa kia. Có lẽ vì mệt quá, giây sau An An đã chìm vào giấc ngủ. Bên kia Triệu Quế Vinh đang nói chuyện với lão nhà mình. Bỗng thấy An An nằm cạnh lẩm bẩm không vui. Chỉ thiếu một chút nữa. Thiếu một chút nữa là ăn được rồi. Cái con bé này không biết mơ thấy đồ gì ngon nữa. Nhưng xem chừng là chưa kịp ăn rồi. Nhìn nó tức giận kìa, cái mũi nhỏ dầu cả lên. Ha. An An bực đến nỗi sáng sớm hôm sau đã tỉnh dậy rồi. Vừa hay gặp đúng lúc bác cả chuẩn bị đi làm. Sao thế? An An bị làm sao vậy? Sao trông có vẻ không vui thế này? Để bác cả mua kem que cho con ăn nhé. Dạ, bác cả là nhất luôn. Ở một diễn biến khác, Kiến Quốc vừa đến cục đã nghe đồng nghiệp than vãn. Kiến Quốc, ông không biết đâu, hai mụ đàn bà điên tối qua ấy, chẳng biết là bị kích động cái gì. Cả hai gào khóc thảm thiết suốt cả đêm. Thật là muốn cái mạng già này mà. Con nói là có quái vật xông vào đòi ăn thịt họ. Người nhà của giáo viên đó sợ đến mức tè ra quần luôn. Quái vật, lẽ nào thật sự là An An sao?
Lúc này An An đang hớn hở tìm đồ ăn trong bếp. Khi An An vừa mới cầm một nắm đậu que lên, đang không biết phải xử lý thế nào, thì bỗng nhiên một luồng kim quang lóe lên. Giây tiếp theo, An An cùng với nắm đậu trên tay lại xuất hiện lù lù giữa một con phố lạ lẫm. Anh, đây là đâu vậy? Lẽ nào An An gặp phải chuyện ma dắt? Lối rồi sao?